Bố bé xì kìa. Bài lọt đặt nhiều lần sợ bây giờ nhiều thoát đó nó cho đồng chí lại đuốc trấu Chá? trấu máu Họ miệt chạy. không ai màn chết không xe này lọt là lán ban mà lý mình đâu rồi lý kêu là tụ trong máu thôi bây giờ ọt máu ọt Chá ta tập phơi sữa bị hụt. Yeah. Pol xe hả? Kia. Lấy thủ được anh là nghe. Anh chọt thọt ở đầy can này. Chỉ ăn tất, này tôm nóng sốt ghế này. Này anh có ăn này. Ọt bàn với bài mà hụt tam nữa gái á vậy lư lư đi máu thôi ra khỏi đông khó biết về chưa đấy Ở đây anh chụp thọt rồi. Hả? thầy xe hợp phát tắc ấy. thầy lấy cháu thầy ở đâu mệt thì chân đấy